Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Windy Kim. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt may cổ áo đan tông. Cổ áo đan tông thì có rất là nhiều hình dạng, mà trong hôm nay mình sẽ hướng dẫn hai dạng phổ biến. Thứ nhất là dạng bow đan tông nhọn và thứ hai là dạng bow đan tông tròn. Ngoài ra mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách may viền lé thường sử dụng trong cổ áo pyjama, cũng như là hướng dẫn các bạn hai cách ráp may. Thứ nhất là ráp may phần ve áo trước, sau mới tới phần bow cổ, và cách thứ hai là mình sẽ hướng dẫn ráp may phần bow cổ áo trước, sau đó mới ráp may phần ve. Bây giờ mình sẽ đi vẽ phần rập. Phần rập mình sẽ phát triển từ phần rập áo cơ bản nha. Mẫu mình đang làm ở đây là mẫu dành cho trẻ em. Các bạn có thể xem lại rập phần áo trẻ em trong video hướng dẫn cách may áo cổ sen đứng nha. Còn nếu như các bạn muốn vẽ cho người lớn thì các bạn có thể xem lại ở video hướng dẫn vẽ rập đồ bộ căn bản. Về cơ bản thì phần cổ áo này nó cũng giống nhau nha. Với dạng cổ áo đan tông hay là cổ hai ve thì thường mình sẽ làm một cái nẹp cài cúc ở giữa, và nẹp cài cúc này nó sẽ chồm qua trung bình là 1.5 cm. Nên các bạn sẽ kẻ một đường trục ở đây, cách đường trục của áo đầu tiên là 1.5 cm. Với phần cổ áo hai ve hoặc cổ đan tông thì thường mình sẽ hạ cái phần xuôi vai xuống 0.5 cm. Thì khi mình mặc áo nó sẽ đỡ bị tất cái phần cổ áo hơn. Ở đây mình sẽ xuống là 0.5 cm. Cái phần vai áo các bạn sẽ tính từ điểm này nha. Đây là phần ngang cổ cơ bản. Sau đó các bạn sẽ bắt đầu tính cái độ sâu của cổ. Nếu như các bạn may cổ dạng ôm kích thì các bạn giữ nguyên phần ngang cổ cơ bản ở đây nha. Còn nếu các bạn muốn có cái cổ rộng ra chút xíu thì các bạn có thể lấy ra 0.5 cm từ phần ngang cổ ở đây. Từ phần hạ cổ cơ bản các bạn có thể lấy từ 6 đến 8 cm. Các bạn sẽ tính từ điểm ở phía ngoài này nha. Sau đó các bạn sẽ kẻ một đường trục như thế này. Đây sẽ là đường chéo mà sau khi mình mặc lên cái cổ nó sẽ nằm phía bên phải của áo như thế này. Thì phần chân cổ nó thường sẽ có hai loại. Thứ nhất là dạng chân cổ vuông. Nếu chân cổ vuông các bạn sẽ vẽ xuống như thế này. Khi vẽ lá cổ mình sẽ vẽ theo hình vuông ở đây. Còn nếu như mà các bạn vẽ cổ tròn thì mình sẽ đánh cong phần này. Thường là cổ vuông nó sẽ khó hơn là cổ tròn. Và cổ vuông này thường ứng dụng trong những cái áo cần độ tinh tế như là áo vest hoặc là áo ký giả. Mẫu thông dụng là may cổ pyjama thì mình sẽ thường là đánh tròn. Bây giờ các bạn sẽ bắt đầu xác định cái hình dạng của phần lá cổ sau khi mình hoàn thành nhé. Thì phần lá cổ này thường sẽ chia làm hai loại là dạng lá cổ nhọn và thứ hai là dạng lá cổ tròn. Thường mình sẽ bắt đầu vẽ cái đường chéo ở đây. Sau đó tùy theo các bạn muốn có phần lá cổ rộng bao nhiêu. Ở đây ví dụ mình rộng ở đây là 5 cm. Phần này các bạn có thể đánh tròn một chút xíu cũng được. Đây là phần phía dưới, còn phần phía trên thì tùy theo các bạn muốn có độ xéo bao nhiêu. Với những cái lá cổ nhọn thường mình sẽ vẽ như thế này. Đây mình sẽ xác định cái hình dạng của lá cổ sau khi mình hoàn thành như thế này. Chắc là nếu các bạn có coi những cái video của những người hướng dẫn khác thì thường mọi người sẽ vẽ luôn phần cổ mà mình sẽ cắt rập ra. Nhưng mà nhiều khi là mình sẽ không hiểu bản chất là tại sao lại ra được cái hình như vậy. Nên ở đây mình sẽ minh họa trước bằng cách lá cổ sau khi hoàn thành như thế này. Tức là cái phần cổ này nó sẽ là dạng cổ bẻ ra như thế này. Để muốn có được cái dạng bẻ ra như thế này thì các bạn sẽ cần vẽ đối xứng qua cái trục chính giữa này. Đây là cái trục đường chéo mà mình sẽ bẻ ra. Bây giờ các bạn sẽ xác định xem là cái hình dạng phía bên này như thế nào nha. Các bạn sẽ vẽ đối xứng qua cái trục này.
Các bạn đặt cây thước vuông góc ở đây mình kẻ minh họa ở đây nha, một cái đường thẳng như thế này. Bây giờ các bạn mới cần xác định xem là chiều rộng của nó là bao nhiêu. Đây ví dụ là 4.2. Thì mình sẽ xác định một điểm đối xứng với cái điểm này qua bên này. Nếu như bạn nào mà có coi video vẽ cổ Sam của mình thì sẽ hiểu cái phần này hơn. Sau đó các bạn nối cái điểm này. Và cái phần lá cổ liền với áo này nó sẽ không bắt đầu từ điểm chéo này mà nó sẽ nằm ở phía trong. Đường này phía trong sẽ cách khoảng 2 cm. Các bạn sẽ vẽ song song với cái đường này là 2 cm. Vì là cổ tròn nên mình sẽ đánh cong như thế này. Sau đó các bạn nối với cái điểm này. Tức là khi các bạn cắt cái phần thân áo này thì các bạn sẽ cắt theo hình dạng như thế này. Đây các bạn sẽ cắt theo cái đường màu đỏ này cho cái phần thân áo. Mình chưa có tính phần nẹp áo nha các bạn, mới là phần chồm qua thôi. Nếu như các bạn làm nẹp liền thì các bạn sẽ cần kẻ từ đây ra. Ví dụ làm phần nẹp là 2 cm. Thì khi cắt vải các bạn sẽ cần cắt theo tới đây và ra như thế này. Còn nếu các bạn làm dạng miếng đáp thì các bạn chỉ cần cắt thẳng như thế này thôi. Tiếp theo mình sẽ xác định phần bâu cổ. Để xác định phần bâu cổ này thì các bạn sẽ cần xác định phần chân cổ thân sau. Đây, thân trước mình có lấy xuống 0.5 cm. Giảm xuôi vai thì thân sau mình cũng giảm xuôi vai 0.5 cm nha. Sau đó hạ cổ cơ bản. Phần này có một lưu ý là nếu như các bạn chồm vai bao nhiêu thì hạ cổ thân sau các bạn sẽ lấy bấy nhiêu. Ví dụ mình chồm vai là 2 cm thì cổ sau cơ bản các bạn cũng lấy là 2 cm. Còn nếu các bạn chồm vai thân sau là 3 cm thì các bạn cũng lấy phần hạ cổ cơ bản là 3 cm nha. Ở đây mình đang chồm vai là 2 cm nên là mình cũng vẽ xuống là 2 cm thôi nha. Và các bạn cũng lưu ý là cổ thân sau sẽ bắt đầu từ cái điểm màu đỏ này chứ không phải là từ phần ngang cổ cơ bản nha. Mình đo lại phần hạ cổ nè. Sau đó các bạn sẽ tính ngang cổ phần thân sau. Sau đó các bạn vẽ phần hạ cổ cơ bản. Sau đó các bạn sẽ cần đo phần chân cổ của thân sau. Các bạn sẽ dùng thước dây đo theo đường cong. Ở đây mình đo được là 8 cm. Sau đó mình sẽ vẽ trên rập liền theo cái cổ này luôn nha. Nhiều người dạy thì thường sẽ vẽ một phần bâu cổ riêng thì nhiều khi các bạn không có hình dung được. Ở đây mình vẽ liền ra luôn để các bạn hình dung được nha. Phần cổ của phần bâu nó sẽ bắt đầu từ cái điểm màu đỏ này nên là các bạn sẽ kéo thẳng đường màu đỏ này lên. Sau đó các bạn sẽ đặt cây thước bắt đầu từ điểm này và xác định một điểm sao cho chiều dài của nó sẽ bằng với lại phần cổ thân sau. Ở đây là 8 cm. Thì cái điểm này cũng sẽ là 8 cm nha. Sau đó các bạn sẽ đặt cây thước vuông góc với lại cái đường chéo này. Và các bạn sẽ tính xuống từ 1.5 đến 2 cm để xác định cái độ cong của phần cổ này. Nếu như các bạn muốn phần lá cổ có cái phần bâu đứng lên thì các bạn sẽ hạ đường này thấp thôi. Còn nếu các bạn muốn có phần bâu nó nằm xuống thì các bạn sẽ hạ đường này dài hơn. Ở đây mình hạ trung bình là 1.5 cm nha. Sau đó các bạn sẽ đánh cong nối một điểm mới này với cái phần chân cổ này. Sau khi vẽ cong rồi thì các bạn mới đặt cây thước vuông góc với cái đường cong này, vẽ một đường vuông góc lên ở đây. Bây giờ các bạn mới xác định cái chiều rộng của phần bâu cổ này. Trung bình là từ 5 đến 6 cm. Thường trẻ em thì có thể là 5, người lớn thì có thể 6 hoặc là 7 tùy theo các bạn muốn nha. Ở đây mình lấy trung bình là 6 cm. Bây giờ các bạn sẽ cần xác định cái điểm cuối cùng ở đây. Từ cái trục chính giữa này các bạn đo từ khoảng cách từ cái trục chính giữa này ra cái điểm nối hai điểm này. Ở đây mình đo được là 2.7 cm. Thì các bạn sẽ đặt cái thước ngược lại về phía đầu này. Chọn một điểm ở đây 2.7 cm ở đây.
Và cũng tương tự mình đặt cây thước vuông góc với cái trục này để xác định cái chiều dài. Ở đây mình kiển một đường vuông góc ra cho các bạn dễ hình dung nhé. Ở đây mình đo được khoảng cách đoạn này là 6 cm, thì ra đây cũng là 6 cm. Sau đó các bạn mới nối hai điểm này, điểm mà các bạn mới cái đo cái khoảng cách này nè, ra đây. Đây, điểm này, rồi các bạn mới nối hai điểm này. Và thường mình sẽ đánh cong cái đường này thì nó lên cổ mới đẹp nha các bạn. Ở đây, góc này là góc vuông, góc này là góc vuông. Đây, phần bâu cổ sẽ như thế này. Mình vẽ bằng bút màu xanh cho các bạn dễ nhìn đây nha. Đây, phần bâu cổ nó sẽ cong như thế này. Bây giờ mình sẽ cắt ra cho các bạn dễ hình dung nha. Đây, sau khi cắt xong phần rập như thế này, như mình nói lúc đầu, đường này sẽ là đường mà mình sẽ gấp bẻ cổ ra. Các bạn sẽ gấp theo đường chéo này. Phần cổ bẻ ra sau khi may xong sẽ như thế này, bằng đúng với phần lá cổ mình mong muốn ban đầu. Phần bâu cổ này nó sẽ liền nối với lại thân sau. Đó, tùy theo các bạn mong muốn hình dạng như thế nào. Còn phần nẹp, đây là nẹp liền, các bạn sẽ gấp lại để may phần nẹp áo như thế này. Còn nếu như các bạn muốn có cái bâu hình tròn thì các bạn sẽ vẽ tròn lại cái phần lá cổ này. Đây, nếu các bạn muốn có bâu tròn các bạn vẽ lại như thế này. Thì khi các bạn vẽ, các bạn cũng tương tự các bạn vẽ đối xứng qua theo cách mình đã hướng dẫn ở đây. Phần trên này vẫn giữ nguyên, nhưng mà phần tròn này mình sẽ đánh tròn theo cái hình dạng này như bạn muốn nha. Đây là trên rập mình vẽ cho các bạn dễ hình dung thôi, nhưng trên thực tế thì các bạn sẽ cần cắt rời cái phần này ra. Đây mình sẽ cắt ra để được phần bâu cổ riêng và phần thân áo riêng. Phần áo sẽ có hình dạng như thế này, còn phần bâu cổ sẽ có hình dạng như thế này. Các bạn sẽ gấp đôi phần vải lại sang dấu rập. Thì phần chính giữa này sẽ là đường gấp đôi, phía bên này là phần rập của cổ nha. Ngoài phần thân áo và phần bâu cổ như thế này, các bạn còn cần có thêm một miếng nẹp hoặc là miếng ve ở đây. Thì các bạn sẽ sang dấu lại phần vai và phần cổ này nha. Cái phần miếng nẹp này có hai cách. Nếu như các bạn may phần nẹp cài cúp liền như thế này thì các bạn sẽ cần vẽ phần nẹp này qua phần này khoảng từ 4 đến 5 cm. Các bạn vẽ thẳng xuống thôi nha, không có sang dấu lại cái phần nẹp liền này. Qua khoảng 4 đến 5 cm như thế này. Phần nẹp này các bạn có thể lấy một nửa của phần vai. Sau đó các bạn sẽ vẽ cong như thế này. Đây, hình dạng của miếng nẹp như thế này. Còn nếu như các bạn không muốn may phần nẹp liền như thế này, các bạn cũng có một cách thứ hai, đó là các bạn sẽ kéo thẳng đường ve này xuống luôn, bằng với lại phần thân áo. Sau đó các bạn cũng nối thẳng đường này xuống luôn. Bằng với lại phần chiều dài thân áo nha. Mình chỉ vẽ minh họa phần phía trên thôi. Còn ví dụ như là phần áo pyjama, các bạn sẽ kéo thẳng xuống tới phần lai áo luôn. Thì các bạn không cần phải làm cái nẹp liền để phần cài cúc này nữa. Đây, các bạn sẽ được một hình dạng như thế này. Đây là dạng cổ hai ve tròn, hay còn gọi là cổ chữ B. Mình cũng vẽ rập cho các bạn hình dung nha. Cách vẽ thì cũng tương tự như là cách vẽ phần cổ hai ve nhọn nha.
Sau đó khi cắt rập các bạn cũng cắt rời. Đây là phần thân áo, còn đây là phần bâu cổ nha. Các bạn sẽ sang dấu rập chiều mỗi phần là 1 cm. Các bạn nhớ đánh dấu điểm giao điểm của phần ve của áo với lại phần bâu cổ nha. Ở đây như thế này. Đánh dấu cả hai bên. Và với phần cổ dạng nhọn như thế này thường mình sẽ sử dụng vải màu khác để làm phần ve cũng như là phần bâu cổ thì lên áo sẽ đẹp hơn. Đây phần áo như thế này thì lớp lót ở phía trong. Sau đó nó sẽ vạch ra thì có một cái màu khác thì nhìn nó sẽ nổi cái phần cổ hơn. Ở đây mình dùng màu trắng như thế này. Vì phần này là mình sẽ làm phần nẹp áo nên là mình chỉ cắt một đoạn ngắn cho phần đáp ở trong như thế này thôi. Và phần lá cổ này muốn cho đẹp thường mình sẽ sử dụng keo giấy mỏng nha. Ngoài ra mình cũng sẽ đi ủi keo phần ve cổ. Đây, mình sẽ cắt theo phần rập như thế này. Sau đó mình sẽ ủi lên phần lớp chính là cái lớp màu trắng, đây là lớp mình sẽ lật ra ngoài nha các bạn. Các bạn sẽ ủi hai bên như thế này. Kiểu thứ hai là dạng kiểu cổ hai ve có phần cổ đầu tròn như thế này. Thì phần này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách viền lé nên là mình sử dụng vải cùng màu để dùng miếng đáp như thế này. Ở đây mình không có làm nẹp liền mà mình sẽ làm phần nẹp rời theo như thế này. Nên các bạn sẽ cắt dài theo chiều dài của áo nha. Phần bâu cổ mình cũng sẽ đi ép keo. Cắt phần keo này là sẽ bằng với phần rập. Còn phần bâu này mình sẽ chừa phần đường may mỗi phần là 1 cm. Để may phần viền lé mình sẽ sử dụng một vải màu khác nha. Các bạn có thể chọn vải tùy ý, miễn sao cho phần cổ của mình nó nổi lên. Ở đây mình sử dụng vải màu xanh này. Các bạn sẽ cắt bằng vải chéo 45 độ. Chiều rộng là 3 cm. Các bạn sẽ gấp đôi lại và ủi cho thẳng ra nha. Phần keo này mình dùng cho miếng đáp. Các bạn có thể cắt dài bằng với lại phần chiều dài của áo cũng được, hoặc là cắt một đoạn cái phần này thôi cũng được nha. Bây giờ mình sẽ đi ủi phần keo này vào phần lớp lót cũng như là vào phần lá cổ nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn may phần lá cổ nha. Đầu tiên sẽ là phần lá cổ nhọn. Mình đã ủi phần keo vào như thế này. Bây giờ mình sẽ tiến hành may phần vòng cổ phía ngoài. Các bạn nhớ lưu ý là cái phần có đầu nhọn này là phần ở phía ngoài, còn phần tròn này mình sẽ ráp vào phần cổ áo nha. Và các bạn sẽ chỉ may từ cái điểm này, cái điểm mình đánh dấu đây, may qua phía bên này và may tới đây thôi nha. Các bạn nhớ lại mũi ở hai đầu bên phía bên này. Khi may các bạn nhớ chuẩn bị 2 sợi chỉ, khoảng 3-4 sợi như thế này để mình nhét vào những cái đầu nhọn này thì mình lộn ra nó mới được nhọn cái góc này nha. Sau đó mình sẽ gọt bớt đi phần vải thừa nha. Mình sẽ gọt khoảng 0,3 cm. Riêng phần góc nhọn này các bạn sẽ cần gọt nhỏ nha. Sau đó các bạn sẽ lột vải ra và giật sợi chỉ cho cái góc này nó được nhọn nha. Sau đó mình sẽ tiến hành may giễu một đường trên phần lớp lót nha. Tức là lớp mình không ủi keo. Các bạn sẽ đẩy hết phần vải qua phần lót và may cách mí là 0,1 cm. Tiếp theo mình sẽ đi may phần ve nha. Các bạn sẽ lật mặt phải lên và cũng lật mặt phải của phần nẹp ve. Sau đó các bạn sẽ may bắt đầu từ điểm đánh dấu là điểm mà mình đánh dấu của phần giao nhau giữa phần lá ve với lại phần bâu cổ nha. Các bạn sẽ may bắt đầu từ đây cho tới đây nha. Các bạn may tương tự hai bên nha, bắt đầu từ điểm đánh dấu.
các bạn cũng cắt bớt phần vải thừa. Nhớ là chỉ cắt tới cái phần mình may thôi nha, cái phần mình chưa may thì các bạn không cắt nha. Sau đó các bạn cũng lộn vải ra. Mình có đặt sợi chỉ ở đây để cho cái góc này được nhọn đẹp nha. Phần còn thừa này các bạn sẽ may ngược xuống đây, sau đó mình gấp lại ở phía trên này nha. Các bạn may xuống tới điểm này nha. May xong các bạn sẽ lộn vải ra như thế này. Các bạn nhớ đánh dấu cái điểm mà cái phần cổ mình sẽ bẻ ra tới đâu nha. Đây là điểm ở đây. Bây giờ mình sẽ may dĩu một đường để phần lá cổ khi lộn ra nó sẽ đẹp hơn. Thì các bạn nhớ lưu ý là đây là phần lá cổ, khi mà các bạn lộn ra thì nó sẽ bắt đầu từ điểm này. Thì từ cái điểm trên này trở lên thì phần mặt màu trắng này sẽ là mặt phải. Còn từ cái màu hồng trở xuống thì phần màu hồng sẽ là mặt phải. Nên là khi may đường mí các bạn nhớ lưu ý là mình sẽ may như thế này. Các bạn sẽ may đường mí từ phía trên màu trắng xuống tới điểm đánh dấu là các bạn sẽ may đường mí ở bên màu hồng. Và từ cái phần này trở xuống thì các bạn sẽ may đường mí ở phần màu trắng. Và để may dễ hơn thì các bạn sẽ bấm góc này ra như thế này. Đây, các bạn bấm ra thì mình mới lộn nó được hai bên nha. Và khi may mí các bạn sẽ cắt ra mỗi bên là 1 cm từ cái điểm đánh dấu này ra nha. Từ dưới may lên, mình may lên màu trắng. Và từ màu trắng thì mình sẽ may lên màu hồng. Phía đoạn dưới này các bạn lật hết mép vải về màu trắng. Và từ đoạn trên này các bạn sẽ lật hết mép vải qua phía màu hồng. Cách 1 cm thì mình sẽ dừng và may mí bên còn lại. Đây, các bạn sẽ may mí như thế này. Và khi mình gấp mép ra thì mình có mở ra cũng không bị thấy đường mí. Đây, bắt đầu từ đây. Các bạn cũng may tương tự với bên còn lại nhé. Sau đó các bạn sẽ để ủi cho phần ve cũng như là phần lá cổ này được phẳng ra nha. Sau khi ủi xong phần bâu cổ mình sẽ gọt bớt phần thừa và cho hai phần được bằng nhau. Sau đó các bạn sẽ tiến hành nối phần vai của thân trước và thân sau vào với nhau. Nhớ lật phần đáp này xuống nha, mình chỉ may phần vai vào với nhau thôi. Sau khi nối xong phần vai, các bạn sẽ gấp đôi để đánh dấu điểm chính giữa của phần cổ thân sau. Đánh dấu luôn điểm chính giữa của phần bâu cổ. Bây giờ mình sẽ tiến hành ráp may phần bâu cổ và phần cổ áo nha. Phần này các bạn sẽ lưu ý nha. Các bạn sẽ ráp phần mặt trái, tức là phần không có keo, vào phần thân áo, bắt đầu từ điểm này. Và để dễ may hơn, các bạn có thể bấm bớt cái góc này ra. Đây, các bạn bấm ngay cái góc này để mình dễ may hơn. Đó, các bạn bẻ lên như thế này. Sau đó đặt phần lớp lót. Nhớ hai điểm này là trùng với nhau. Đây, các bạn nhớ lưu ý góc này mình may thật là khít ở đây thì lên mới đẹp nha. Canh sao cho hai điểm chính giữa là trùng nhau. Đây, mình sẽ may tới chính giữa rồi mình sẽ may bên còn lại tiếp theo. Mình sẽ tiếp tục may ngược bên còn lại. Đây, đường đầu tiên sau khi may xong để nối phần cổ vào phần áo sẽ như thế này. Bây giờ thì các bạn dễ hình dung rồi đúng không? Bây giờ mình chỉ cần nối phần miếng đáp này với phần lá cổ chính ở đây. Để may hai đường này các bạn sẽ quay lại như thế này. Mình sẽ nối lên tới phần hết miếng đáp này ở đây nha. Sau khi may xong một phần bên như thế này, các bạn có thể thấy được hình dạng lá cổ rồi đúng không ạ? Và nếu như các bạn cảm thấy là ở cái phần mối nối này nó chưa được khít và đẹp cho lắm thì các bạn sẽ chỉnh bằng cách như thế nào? Các bạn sẽ lật ở phía trong ra.
giữ cho hai mép cổ này được trùng nhau. Sau đó các bạn sẽ may một đường đầu từ phía trong này vòng ra phía ngoài đây, để vừa giữ phần lá cổ và vừa để cố định cái phần ngã tư này lại nha. Khi may xong các bạn chỉ cần lộn phần lá cổ ra. Bây giờ giữa hai phần nối này đã êm với nhau như thế này. Các bạn cũng may tương tự với bên còn lại nha. Ngay sau khi mình đã nối như thế này, bây giờ để cho phần cổ được êm thì thường mình sẽ bấm những cái góc cong này ra. Bây giờ còn phần lớp lá cổ này, các bạn sẽ đẩy hết phần cổ vào phía trong và gấp phần bâu cổ xuống may như thế này. Bạn nào chưa quen thì có thể đi ủi trước hoặc là khâu lược bằng tay trước, sau đó mình mới may nha. Bạn nào quen rồi thì mình may luôn ở đây. Đây, sau khi may xong phần chân cổ như thế này là mình đã hoàn thành phần cổ này rồi. Đây, phần lá cổ sẽ mở ra như thế này. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn cách may bâu cổ có cái phần tròn ở đầu như thế này. Và cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách may viền lé luôn nha. Đây, mình đã ủi thẳng ra như thế này. Các bạn nhớ gọt phần vải thừa cách với lại phần keo ủi đúng 1 cm như thế này. Và phần cổ này một số bạn rất là hay dễ nhầm cái phần mà để ráp vào chân cổ cũng như là cái phần mà mình sẽ lộn ra, nên để may chính xác các bạn sẽ cái phần cong này là mình sẽ nối vào phần cổ, phần trên này sẽ là phần mình may lộn hai lớp ra nha. Sau đó các bạn sẽ may phần viền lé lên phần mà cong ra phía ngoài nha các bạn. Đây, các bạn sẽ đặt sợi viền như thế này. Và khi may các bạn sẽ may cách một chân vịt đúng 1 cm. Vừa may các bạn vừa canh phần viền chung quanh phần cổ như thế này. May những cái góc cong như thế này thì các bạn nên may chậm và may mũi chỉ nhỏ thôi nha, thì nó mới tròn được. Các bạn may canh đúng đường thẳng như thế này thì khi các bạn lật ra thì mình có thể thấy là nhìn cái phần viền nó rất là đều với nhau. Sau đó mình sẽ tiến hành may lớp cổ thứ hai vào với lại lớp cổ thứ nhất. Bây giờ các bạn chỉ cần lật bên phía mà mình đã may rồi, các bạn nhìn thấy đường may thì các bạn chỉ cần may đúng cái đường may đó thôi, hoặc có thể may nhỏ hơn chút xíu. May xong các bạn sẽ gọt bớt phần vải thừa còn khoảng 0.3. Những cái góc cong này thì gọt nhỏ thôi. Sau đó các bạn sẽ lật ra. Đây, mình đã được một phần viền rất là đều đẹp như thế này. Và nếu muốn phần viền này không bị lật ra thì các bạn có thể lật ra và may một đường mí ở phần mặt trái nha, tức là phần mình không có ủi keo. Sau đó các bạn sẽ gọt bớt phần vải thừa đi. Bây giờ các bạn sẽ tiến hành đi viền phần miếng đáp này nha. Các bạn sẽ bắt đầu viền cách điểm nối này khoảng 1 cm. Bạn sẽ đặt chéo như thế này. Sau đó may cong xuống tới dưới này luôn nha. Sau đó các bạn sẽ tiến hành nối hai vai của thân trước và thân sau vào với nhau.
Sau khi may xong phần vai, mình sẽ tiến hành nối phần bow vào phần cổ áo. Mình chỉ nối một đoạn này thôi nha, bắt đầu từ điểm đánh dấu ở đây. Và các bạn nhớ lưu ý là úp phần mặt trái vào trong. Đây, úp phần mặt trái vào phần mặt phải của vải. Sau đó mình sẽ may một đoạn lên tới phần vai. Tương tự may ngược lại ở phía bên còn lại nha. Đây, mình chỉ may một đoạn cách phần vai khoảng 1-2 cm. Sau đó mình sẽ may phần miếng đáp vào. Sau đó các bạn may vòng theo đường này. May xong các bạn sẽ gọt bớt phần này cho nhỏ lại. Sau đó mình sẽ lộn vải ra. Đây. Các bạn sẽ được phần cổ như thế này. Lưu ý là cái phần mà ở dưới ve thì phần viền các bạn sẽ cho nó ra phía sau thì sẽ đẹp hơn nha. Tức là phía trước thì là cái phần bow áo, còn cái viền sẽ là ở phía sau, nối vào như thế này. Phần viền này mình may to chút xíu để cho các bạn dễ nhìn thôi nha. Còn các bạn cũng có thể may nhỏ lại, có thể 0,2 cm nếu các bạn thích nha. Tương tự mình cũng sẽ đi may với bên còn lại nha. Sau khi đã may liền hai bên phần cổ hai bên, cuối cùng mình sẽ đi nối đoạn giữa nha. Đầu tiên các bạn sẽ cần đánh dấu đoạn chính giữa. Các bạn sẽ gặp hai phần vai của phần thân sau liền với nhau, đánh dấu một điểm chính giữa. Tương tự các bạn cũng đánh dấu phần cổ, đánh dấu một điểm chính giữa. Sau đó các bạn sẽ mở hai lớp phần bow cổ ra và đi may lớp trong, lớp mà không có phần keo ủi nha. Mình sẽ đi may lớp trong vào phần cổ áo như thế này. Đây, các bạn mở ra và may từ đây vòng qua phía bên còn lại. Các bạn sẽ may bắt đầu từ điểm mà mình kết thúc ở đây. Nhớ canh cho hai điểm chính giữa là bằng nhau. Sau khi may xong đường đầu tiên như thế này, bây giờ mình sẽ may phần lớp còn lại nha. Để may lớp còn lại thì các bạn phải đẩy hết cái phần vải này lên phía trên. Nhưng nếu mà lúc nãy các bạn bấm rồi thì nó sẽ lên trên rồi. Các đoạn nào mà mình chưa bấm thì các bạn có thể bấm vào ngay cái góc mà mình gấp lên ở đây. Bây giờ mình sẽ gập đoạn này xuống để may vào nha. Nếu bạn nào chưa quen thì các bạn có thể khâu lược tay trước. Nhớ chỉnh phần này cho thật là êm. Nếu không bằng nhau thì khi lên cổ sẽ không được đẹp nha. Hoặc các bạn cũng có thể dùng kim để ghim lại. Sau đó mình sẽ may một đường mí ở trên đây. Đây, phần cổ may xong sẽ liền với nhau như thế này. Tạo được một phần cổ áo như thế này. Bây giờ còn lớp phía trong thì mình sẽ cần may cho nó liền vào đây. Cái cổ này mình xác định coi là điểm bẻ ve ở đâu. Đây mình bẻ ở đây thì các bạn chỉ may một đoạn tới đây để không có bị lộ đường chỉ ra nha. Các bạn sẽ chỉnh cho thẳng và may bắt đầu từ đây kéo xuống tới điểm và đánh dấu ở đây nha. Nhớ vuốt cho phần cổ được phẳng. Đây là phần cổ sau khi mình đã hoàn thành xong. Vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn cách thiết kế dạng cổ áo đen tông, hay là còn gọi là cổ áo 2V.
và mình cũng đã hướng dẫn các bạn cách ráp may hai dạng cổ áo này. Thì tùy theo mục đích sử dụng cũng như là các bạn cảm thấy dạng ráp may nào đơn giản và phù hợp với mình hơn thì các bạn sẽ sử dụng nha. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.